Phùng Thiệu Phong lấy mẹ vợ làm cái cớ để đưa con gặp Triệu Lệ Dĩnh. Trong giới giải trí hoa ngữ, có những câu chuyện không bao giờ được kể trọn vẹn bằng một bản tin ngắn hay vài dòng tiêu đề, chúng tồn tại âm thầm, len lỏi trong những chi tiết rất nhỏ, trong những cuộc gặp gỡ tưởng chừng như vô tình nhưng lại chất chứa rất nhiều dụng ý. Câu chuyện về việc Phùng Thiệu Phong lấy mẹ vợ làm cái cớ để đưa con trai gặp Triệu Lệ Dĩnh cũng giống như vậy, không ồn ào, không tuyên bố, nhưng đủ để khiến những người chứng kiến phải dừng lại suy nghĩ rất lâu. Sau khi ly hôn, mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh luôn được truyền thông mô tả bằng hai chữ văn minh, không xịt căng đan, không công kích lẫn nhau, cũng không xuất hiện chung trước công chúng. Nhưng chính sự bình lặng ấy lại khiến người ta tò mò hơn cả, bởi ai cũng hiểu, giữa họ không chỉ có quá khứ của một cuộc hôn nhân mà còn có một đứa trẻ sợi dây gắn kết không thể cắt rời, dù hai người có chọn đi về hai hướng khác nhau. Ngày hôm đó, mọi chuyện bắt đầu từ một lý do rất hợp lý. Phùng Thiệu Phong nói với con trai rằng bà ngoại không khỏe, muốn gặp cháu. Một câu nói nhẹ nhàng, không hề mang theo bất kỳ cảm xúc phức tạp nào. Cậu bé gật đầu ngay lập tức, bởi trong lòng trẻ thơ, việc được gặp bà, gặp mẹ luôn là điều tự nhiên và đáng mong chờ, không có câu hỏi thưa, không có sự nghi ngờ, chỉ có sự háo hức rất khẽ được giấu trong ánh mắt. Trên đường đi, Phùng Thiệu Phong lái xe chậm hơn bình thường. Thành phố trôi qua ngoài cửa kính như một cuốn phim cũ, nơi mỗi con đường đều mang theo một mảnh ký ức. Anh không nói nhiều, con trai anh cũng vậy, hai cha con im lặng, nhưng đó không phải là sự gượng gạo mà là một kiểu im lặng đã quen thuộc, kiểu im lặng của những người cùng mang trong lòng nhiều điều chưa thể nói thành lời. Anh biết rõ, hôm nay không chỉ là đưa con đi thăm bà ngoại, anh biết rõ, Triệu Lệ Dĩnh sẽ ở đó. Ngôi nhà không thay đổi nhiều so với trước, cánh cửa mở ra, mùi quen thuộc ùa đến khiến Phùng Thiệu Phong thoáng khựng lại. Mẹ của Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện, nụ cười hiền hậu như mọi khi. Bà đón cháu vào lòng, ánh mắt đầy yêu thương, không hề mang theo bất kỳ sự khó xử nào dành cho con rể cũ. Trong khoảnh khắc ấy, Phùng Thiệu Phong chợt nhận ra có những mối quan hệ không biến mất chỉ vì một cuộc ly hôn. Và rồi, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện, cô không trang điểm đậm, chỉ mặc đồ ở nhà đơn giản, tóc buộc gọn, gương mặt hơi mệt mỏi, có lẽ vừa trở về từ trường quay. Khi nhìn thấy con trai, mọi mệt mỏi dường như tan biến. Cô cúi xuống, giang tay ra, cậu bé lập tức chạy đến ôm chầm lấy mẹ, không cần do dự dù chỉ một giây. Khoảnh khắc ấy, Phùng Thiệu Phong đứng yên, anh không bước vào, không tiến lại gần, chỉ đứng ở khoảng cách vừa đủ để nhìn thấy rõ nụ cười của con, ánh mắt dịu dàng của Triệu Lệ Dĩnh và sự kết nối tự nhiên mà không điều gì có thể thay thế. Trong giây lát, anh cảm thấy mình giống như một người ngoài cuộc đang lặng lẽ quan sát một cảnh sinh hoạt rất đời thường, cảnh mà lẽ ra anh từng là một phần trong đó. Triệu Lệ Dĩnh ngẩng lên nhìn anh, ánh mắt hai người chạm nhau, không ngạc nhiên, không bối rối, chỉ là một cái gật đầu rất nhẹ, như một lời chào không thành tiếng. Không cần hỏi vì sao anh đến, không cần giải thích lý do, cả hai đều hiểu. Cái cớ, mẹ vợ, chỉ là một cách để mọi thứ diễn ra tự nhiên hơn, ít nặng nề hơn cho đứa trẻ. Bữa cơm hôm đó đơn giản đến mức không giống một cuộc gặp gỡ được tính toán. Canh nóng, vài món quen thuộc, tiếng bát đũa va vào nhau rất khẽ. Con trai họ ngồi giữa, vừa ăn vừa kể chuyện ở trường, kể chuyện bạn bè, kể cả những điều rất nhỏ nhặt. Triệu Lệ Dĩnh lắng nghe chăm chú, Phùng Thiệu Phong thỉnh thoảng gật đầu, mỉm cười. Không ai nhắc đến quá khứ, không ai đề cập đến tương lai, nhưng chính sự tránh né ấy lại nói lên rất nhiều điều. Sau bữa cơm, con trai họ ngồi bên mẹ xem tranh vẽ. Phùng Thiệu Phong đứng ngoài ban công cùng mẹ vợ, hai người nói chuyện rất nhỏ, rất bình thường, như thể chưa từng có một cuộc chia ly nào xảy ra giữa hai gia đình. Anh biết, mẹ của Triệu Lệ Dĩnh hiểu rất rõ vì sao anh đến hôm nay, và bà cũng hiểu, có những thứ không cần phải nói ra. Khi trời sầm tối, Phùng Thiệu Phong đứng dậy chuẩn bị đưa con về. Cậu bé không nói gì, chỉ nhìn mẹ rất lâu. Triệu Lệ Dĩnh xoa đầu con, dặn dò vài câu quen thuộc, không nước mắt, không níu kéo, nhưng bàn tay cô đặt trên vai con lâu hơn bình thường một chút. Phùng Thiệu Phong nhìn thấy điều đó. Trên đường về, con trai anh tựa đầu vào ghế, hỏi rất khẽ, sau này con có thể gặp mẹ như vậy nữa không? Phùng Thiệu Phong không trả lời ngay, anh nhìn con qua gương chiếu hậu, rồi nói chậm rãi, chỉ cần con muốn, bà sẽ tìm cách. Câu nói ấy không phải là lời hứa lớn lao, nhưng nó đủ để khiến cậu bé mỉm cười yên tâm. Đêm đó, khi mọi thứ đã lắng xuống, Phùng Thiệu Phong ngồi một mình rất lâu. Anh hiểu rằng, việc lấy mẹ vợ làm cái cớ không phải là một toan tính ích kỷ. Đó chỉ là cách duy nhất anh biết để con trai mình không phải chọn lựa, không phải mang cảm giác có lỗi khi muốn gặp mẹ, và cũng là cách duy nhất để anh có thể nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh trong một không gian đời thường, không ánh đèn, không máy quay, không danh xưng. Có những mối quan hệ sau ly hôn không thể quay lại như cũ, nhưng cũng không hoàn toàn biến mất. Chúng tồn tại ở một dạng khác, lặng lẽ hơn, chừng mực hơn, nhưng vẫn mang theo trách nhiệm và sự quan tâm sâu sắc. Và đôi khi, chỉ cần một cái cớ rất giản dị, người ta đã có thể giữ lại cho nhau một khoảng kết nối đủ ấm áp để một đứa trẻ lớn lên mà không cảm thấy mình thiếu thốn tình yêu của bất kỳ ai. Đêm hôm ấy,
Sau khi đưa con trai về nhà, Phùng Thiệu Phong vẫn không ngủ được. Căn hộ yên tĩnh đến mức anh có thể nghe rõ tiếng kim đồng hồ dịch chuyển từng nhịp rất nhỏ. Con trai đã ngủ say, gương mặt bình yên, hơi thở đều đều. Phùng Thiệu Phong đứng ở cửa phòng con rất lâu, nhìn đứa trẻ ấy như thể muốn khắc sâu hình ảnh này vào trí nhớ. Anh chợt nhận ra, hôm nay con ngủ ngon hơn mọi ngày, khóe môi còn khẽ cong lên như mang theo dư âm của buổi gặp gỡ ban chiều. Anh quay về phòng khách, ngồi xuống ghế sofa, ánh đèn vàng hắt lên gương mặt mệt mỏi. Trong đầu anh, hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh lúc cúi xuống ôm con cứ lặp đi lặp lại. Không phải hình ảnh của một ngôi sao, càng không phải hình ảnh của người phụ nữ từng đứng cạnh anh trên thảm đỏ. Đó là hình ảnh rất đời, rất thật, một người mẹ vừa tan ca, còn chưa kịp thay đồ, nhưng ánh mắt chỉ toàn là con. Anh nhớ lại khoảnh khắc ánh mắt hai người chạm nhau nơi cửa. Không có câu hỏi, không có lời trách móc, chỉ là một sự hiểu ngầm rất lặng lẽ. Có lẽ, sau tất cả, họ đã học được cách không làm tổn thương nhau thêm nữa, dù chỉ bằng một câu nói vô tình. Ngày hôm sau, con trai thức dậy sớm hơn thường lệ. Cậu bé vừa đánh răng vừa ngân nga giai điệu nhỏ, nét mặt rất vui. Khi Phùng Thiệu Phong hỏi vì sao hôm nay lại vui như vậy, cậu chỉ đáp rất đơn giản, hôm qua con được ăn cơm với mẹ. Câu nói ấy khiến anh khựng lại trong giây lát, hóa ra, với con trẻ, hạnh phúc đôi khi chỉ cần một bữa cơm đủ đầy tiếng cười, không cần lời hứa hẹn dài lâu. Từ sau lần đó, cái cớ mẹ vợ trở thành một điều quen thuộc nhưng không lộ liễu. Không phải lúc nào cũng là thăm bà, có khi là đưa đồ, có khi chỉ là ghé qua vài phút. Phùng Thiệu Phong luôn chọn những lý do đủ hợp lý để con trai không cảm thấy mình đang được sắp xếp. Anh không muốn con phải mang cảm giác bị chia đôi, càng không muốn con nghĩ rằng việc gặp mẹ là điều cần xin phép hay phải cân nhắc. Triệu Lệ Dĩnh hiểu điều đó, cô không hỏi anh vì sao lại đến, cũng không cố giữ anh ở lại lâu hơn mức cần thiết. Mỗi lần gặp, cô đều giữ khoảng cách vừa đủ, đủ để con trai cảm thấy an toàn, đủ để không ai trong ba người rơi vào thế khó xử. Nhưng đôi khi, trong những khoảnh khắc rất ngắn, khi con trai mải chơi hoặc chạy sang phòng khác, hai người vẫn đứng đó, đối diện nhau trong im lặng. Có lần, Triệu Lệ Dĩnh nhẹ giọng nói, cảm ơn anh. Phùng Thiệu Phong lắc đầu, anh chỉ đang làm điều một người cha nên làm. Câu nói ấy không mang theo cảm xúc bi lụy, nhưng lại khiến Triệu Lệ Dĩnh im lặng rất lâu. Bởi cô hiểu, đằng sau sự bình thản ấy là rất nhiều cố gắng để giữ cho mọi thứ không sụp đổ thêm. Lần nào nữa, con trai họ dần quen với nhịp điệu ấy, cậu không còn hỏi vì sao ba mẹ không ở chung nhà, cũng không thắc mắc vì sao mỗi lần gặp nhau, ba mẹ lại nói chuyện ít như vậy. Trẻ con có cách chấp nhận rất riêng, chỉ cần biết rằng khi cần, cả ba và mẹ đều có mặt. Thế là đủ. Có một buổi chiều, khi trời đổ mưa rất lớn, Phùng Thiệu Phong lại đưa con đến. Lần này không có lý do rõ ràng nào ngoài việc tiện đường. Mẹ của Triệu Lệ Dĩnh ra mở cửa, nhìn thấy trời mưa thì vội bảo anh vào nhà. Triệu Lệ Dĩnh đứng ở cuối hành lang, tay cầm khăn, nhìn cảnh ấy mà không nói gì. Cơn mưa ngoài kia rơi nặng hạt, che lấp mọi âm thanh khác. Con trai họ ngồi giữa phòng khách, vừa vẽ tranh vừa cười. Triệu Lệ Dĩnh pha trà, đặt cốc xuống trước mặt Phùng Thiệu Phong. Hai người ngồi đối diện, khoảng cách không xa, nhưng cũng không gần. Ánh đèn trong nhà phản chiếu lên gương mặt cả hai, làm dịu đi những đường nét từng rất sắc sảo. Trong khoảnh khắc đó, Phùng Thiệu Phong chợt nghĩ, nếu không phải vì con, có lẽ anh và cô sẽ không bao giờ có cơ hội ngồi lại với nhau bình thản như thế này. Không vai diễn, không áp lực, không cần chứng minh điều gì với ai. Mưa tạnh, trời tối dần, khi anh đứng dậy ra về, con trai chạy theo tiễn đến cửa. Triệu Lệ Dĩnh đứng phía sau, nhìn theo hai cha con. Ánh mắt cô lặng lẽ, nhưng không còn nặng nề như trước. Phùng Thiệu Phong quay đầu lại, gật nhẹ, một cử chỉ rất nhỏ, nhưng đủ để nói rằng mọi thứ đang ổn theo cách tốt nhất có thể. Trên đường về, con trai anh hỏi, ba ơi, sau này dù ba mẹ có ở đâu, mình vẫn là gia đình đúng không? Phùng Thiệu Phong nắm chặt tay lái, trả lời rất chậm, rất chắc, đúng. Gia đình không phải là ở chung một nhà, mà là không bỏ rơi nhau. Câu nói ấy không phải để dạy con, mà là để tự nhắc nhở chính mình. Có những cuộc hôn nhân kết thúc không phải vì hết yêu, mà vì không thể đi tiếp cùng nhau. Nhưng sau tất cả, điều quan trọng nhất vẫn là cách người lớn chọn đối diện với trách nhiệm của mình. Phùng Thiệu Phong chọn dùng một cái cớ rất dịu dàng mẹ vợ để giữ cho con trai một con đường trọn vẹn đến với mẹ, và Triệu Lệ Dĩnh chọn im lặng đón nhận, không hỏi thêm, không làm khó. Giữa họ, không còn là tình yêu như trước, nhưng cũng không phải là hai người xa lạ. Đó là một mối liên kết đã thay đổi hình dạng, trở nên lặng lẽ hơn, bền bỉ hơn, tồn tại vì một điều duy nhất, để một đứa trẻ lớn lên mà không phải học cách thiếu thốn tình thân. Và đôi khi, chính những điều không nói ra ấy lại là thứ ở lại lâu nhất trong lòng mỗi người.